Chí Minh. Đây, hiện giờ cũng đang là dắt cỡ 12 giờ rồi, Nguyễn Thừa đang đi trên đường thì thấy khung cảnh các lúa ở đồng quê mình cũng rất là đẹp, mình muốn quay lại mấy cắt hôm nay để cho bà con cô bác anh chị mình xem thêm về hoạt động của mấy cắt quê mình như thế nào. Sau khi cắt lúa xong thì lúa nó được chuyển lên hai cái bao để anh đang đứng hứng đó bà con cô bác anh chị. Đây là cánh đồng lúa chắc giờ anh đang mới cắt xong nha bà con cô bác. Lúa xong thì họ bỏ trải dài thành từng đống gươm. Những cánh lúa như vậy thì người ta cắt chỉ khoảng cỡ nửa tiếng đồng hồ là hết một miếng ruộng này cho bà con cô bác. Có lúc thì lúa nó đứng như thế này thì người ta cắt nhanh hơn. Rất là nhanh bà con cô bác, chỉ một lẫm đất như vậy thì anh cắt một lần vậy thôi, khoảng cỡ 5 phút là đã xong. Bác và anh chị mình thì khi mà máy cắt lúa xong thì bà con người ta để lại thành đừng đóng bao trên ruộng gì nha bà con cô bác. Sau đó thì những anh như vậy thì anh bốc lúa lên là chở về. Mỗi lần nhớ đến những cảnh như thế này thì thường nhớ là những lúc mà quê hương còn nhỏ,
À, của Nguyễn Thừa khi mà cắt lúa thì thường cắt bằng tay không à bà con cô bác anh chị, à, cắt rất là cực, mỗi người vậy là cắt một công là từ sáng tới cả 11 giờ mới xong. À, mỗi lúc nhìn quê hương thay đổi như thế này thì Thừa rất là mừng vì quê hương của mình đã có nhiều cái cải tiến công nghiệp hóa, hiện đại hóa để đỡ người nông dân quê mình ngày càng tươi đẹp hơn. Cắt lúa lên xe nha bà con cô bác và anh chị. Ủa sao chạy mấy con khúc vậy đó vậy? Rồi chạy đi cho em mượn em quay cái con và cô bác và anh chị biết không, cứ mỗi lúc và quê hương thay đổi như thế này so với ngày xưa, Nguyễn Thừa rất là tâm đắc, rất là mừng vì quê hương của mình có nhiều cải tiến công nghiệp hóa, hiện đại hóa, tuy là đời sống nông dân của quê mình cũng có nhiều người còn khó khăn, nhưng Nguyễn Thừa nghĩ rằng bằng những việc làm rất hay sáng tạo, học lúa quê mình sẽ ngày càng được xuất khẩu lên thị trường thế giới chấp nhận và đời sống của nông dân quê mình ngày càng được ấm no hạnh phúc.